1월 말까지 테스트넷을 3-2를 진행을 했어요. 1월 말까지. Cái IELTS ấy thì đến cái cuối tháng 1 thì là quá trình hoàn thành vấn đề testnet. 테스트넷. 네. 3-2 페이스 2 그러니까 진행을 했는데 2월, 3월, 4월, 5월, 6월, 7월 현재 6개월간 채굴이 안 되고 있었습니다. 채굴이. Từ tháng 2 cho đến tháng 6 tháng 7 này thì là không khai thác được. 채굴이 안 되고 있었는데 이번 8월 중순부터 다시 테스트넷 3-3 그러니까 페이스 3가 시작됩니다. Tức là trong cái khoảng thời gian vừa rồi ấy, thì là testnet theo trong cái 3-2 thì là chưa làm được. Và trong tháng 8 này là sẽ bắt đầu testnet trong cái giai đoạn là 3-3. 저희 회사에서는 테스트넷 3-3을 대비하기 위해서 검증자 플러스 증명자 요 두 가지 형태를 결합한 듀얼로 채굴하는 방식을 진행합니다. Trong cái quá trình để testnet và cái mức là 3-3 ấy, thì là cái vấn đề về cần cái chứng nhận để về cái hợp lực ấy, thì để làm sao để hai bên ra được cái phương pháp để khai thác. 현재까지 Tới thời điểm bây giờ 현재까지 약 10만여 개의 알레오를 채굴했는데 khoảng là 100 triệu IELTS. 했는데 이게 만 원만 가도 얼마예요? 10만 곱하기 10만 원. 100 triệu. 10억에 만 원 갔을 때 10억인데 이게 지금 현재 XT.com에서는 얼마가 가고 있냐면 XT.com에서는 40불 내지 50불을 선행하고 있습니다. Ở trên cái sàn XT ấy, sàn XT cái giá nó đang từ 40 đến 50 đô cái IELTS. 저희가 볼 때 이게 10불 그러니까 100불만 간다고 보면 100만 원이죠. 100불만 간다고 보면 회사의 채굴량은 자산 가치는 100억이 되겠죠. Và khi mà cái giá mà nó lên tầm khoảng 100 đô thôi ấy, thì cái tài sản công ty nó rất là lớn. 물론 사업을 진행할 때 알레오가 뭔가 1월 말부터 잘 진행이 안 되니까 저희가 궁여지책으로 M2E를 시작했는데 Và trong quá trình mà đang dừng về cái khai thác IELTS chưa ra được cái hiệu quả ấy, thì là công ty đang triển khai về khai thác cái M2E, M2E. 지금 M2E의 사업의 가치가 많이 상승하고 있습니다. Và khi mà triển khai về cái mảng M2E thì đang phát triển rất là tốt, rất là mạnh. 개발 과정에 1년이 걸렸고요. 네. 개발 과정에 1년이 걸렸다 기간이. Trong cái thời gian khai thác triển khai về cái đơn vị mà nghiên cứu ấy đã hơn 1 năm rồi. 그 다음에 저희가 이제 1년 하는 동안에 세 가지 파트를 준비했습니다. 세 가지 파트를. 첫 번째 마켓플레이스. Có 3 cái chuẩn bị trong cái M2E này. 마켓플레이스는 여러분들이 생각하시기에는 오픈시를 생각하시면 될 거예요. Đầu tiên là cái chợ ấy. Cái chợ mà mọi người có thể hình dung là cái chợ OpenSea ấy. NFT를 판매하는 거래소죠. Cái nơi cái chợ đó là mua bán cái NFT. 여기에 저희가 한화로 5억 정도를 투입을 했고요. Khoảng 500 triệu tiền hàng. 두 번째로 앱을 개발을 했습니다. 그러니까 어플리케이션 M2E 앱을 개발을 했죠. Và phát triển về cái app. 여러분들이 시중에서 접할 수 있는 것은 스태툰이라는 호주에서 오스트레일리아에서 출발한 회사가 있습니다. Và cái Stephen Úc, Australia. 이 M2E에도 저희가 5억을 투입을 했고요. 500 triệu luôn. 세 번째로 저희가 MCT라는 매직 클럽 토큰을
60억 개를 만들었습니다. và cái MTC là 600 triệu. 현재 저희가 목표하는 거래가는 0.1달러입니다. Mục tiêu là list sàn là 0,1 đô. 회사가 향후 이제 발전하게 되면 1달러도 저희가 달성할 수 있을 것 같고요. Và cái dự kiến là khi mà nó lên có thể tới 1 đô. 이렇게 지금 진행하는 상황에 대해서 일단은 메인넷을 오픈했고요. Và đã mở cái mainnet ở open cái mainnet rồi. 폴리곤 기반입니다. 메인넷 오픈하고 이걸 오픈시켰고 두 번째로 저희가 BSC에서 바이낸스 스마트 체인입니다. 여기서 IDO를 진행을 했고요. Và đã tiến hành IDO ở trên Binance rồi. 저희가 또 썰틱이라고 해서 CIRTIK인가? 썰틱이라는 곳에서 보안 감사라고 합니다. 썰틱을 Click là cái đơn vị mà kiểm toán. 90점 이상으로 우수한 성적으로 통과했습니다. Kiểm toán là đạt cái tiêu chuẩn là 90 triệu. 또한 거래소를 MEXC라는 싱가포르에 있는 거래소에 상장을 7월 20일 날 했습니다. Và ngày 20 tháng 7 là list lên sàn MEXC. 현재 스태프를 보면 스태프는 0.1달러에서 시작했던 코인이 5달러까지 올랐다가 지금은 0.3달러 수준입니다. Và cái đồng Stephen ấy bắt đầu là 0,1 đô tăng lên 5 đô, bây giờ giảm xuống còn 0,3 đô. 한국에서 출시한 아이템 스니커즈라는 회사가 있습니다. 스니커즈. Và Hàn Quốc là một cái Silico스. 한국식 스테픈. 스니커즈. 이 스니커즈라는 회사는 0.1달러에 시작해서 현재 1달러 되어 있습니다. Và cái này là giá là 0,1 đô, bây giờ đang là 1 đô. 물론 한국에 있는 거래소 비싼 업비트 다 상장해 있는 코인입니다. Và đã lên sàn Bithumb, Bybit, 예, 업비트 비썸, Upbit. 업비트 한국 거래소입니다. Là cái sàn giao dịch của Hàn Quốc. 지금 현재 이와 같은 양태로 봤을 때 이 스테픈이 NFT 판매가 한국 한화로 5조가 판매되었습니다. Cái NFT về cái Stephen này, NFT đang bán là giờ có 5 tỷ won. 네. 저희 이제 이 매직클럽이라는 것은 Magic Club. 마켓플레이스고요. Magic Club đó là cái chợ market đó, cái chợ mua bán NFT đó. 매직 슈즈가 저희 NFT 슈즈입니다. 신발. Cái Magic Shoe là cái giày đó, cái giày NFT là cái tranh NFT đôi giày đó. 저희 이것을 진행하는 저희 버그는 아담 갤러리라고 해서 Hai cái này thì là lấy cái tên nó là Adam. 싱가포르에 법인이 있습니다. Cái này là phát nhân ở Singapore. 한국에 저희 대표가 아담 갤러리의 지분을 100% 가지고 있습니다. Và ở Hàn Quốc thì là đại diện về pháp luật của Hàn Quốc. 여러분들에게 친숙한 얘기가 아담 랩스라고 그래서 연구소죠. 랩스는 레버토리 연구소입니다만 이게 호치민에 있습니다. Adam 랩스. 호치민. ở Hồ Chí Minh. Saigon Saigon 요게 Nap. 이제 사이공 강입니다. Đấy là Saigon Nap, cái đơn vị mà market truyền thông á. 뭐 폴킴하고는 거의 매일 화상으로 통화하고 있습니다. Hàng ngày đang thường xuyên trao đổi liên lạc. 물론 사이공강에서 아담 랩스에서 MXC 상장도 주도했고요. Và lên sàn rồi. 현재 이 아담랩스 이 사이공강에서 하는 업무는 텔레그램이라든지 트위터라든지 인스타라든지 각종 SNS 매체를 홍보하고 하는 관리를 하고 있습니다. Cái Saigon Lab này là cái đơn vị mà quản lý về truyền thông,
tức là cái bên Telegram này, Twitter này, tất cả những cái đó để truyền thông đưa thông tin của cái công ty lên cái trang 특히 mạng xã hội. 특히 텔레그램에는 베트남 유저들이 많습니다. Đặc biệt là cái Telegram thì cái cộng đồng rất là nhiều. 예. 또 MEXC에서 거래되는 매수 세력을 보니 베트남 친구분들이 많습니다. Và cái MXC này cũng vậy, là cái cộng đồng Việt Nam cũng có rất nhiều giao dịch. 자, 이렇게 진행을 하는데 저희가 이제 요런 기반을 가지고 한국에서는 이노텍이라는 회사 법인으로 해서 네트워크 마케팅을 진행하는 겁니다. Đó, trên hai cái tên của pháp nhân của bên Singapore này thì ở Hàn Quốc đã tạo ra được cái pháp nhân đó là Inotech để triển khai về cái marketing. 네. 그래서 지금 이번에 제가 이쪽에 저희 MCT 코인에 대한 코인의 이코노믹스를 한번 말씀드릴 건데 좀 이해가 되셨으면 좋겠습니다. Thì là về cái đồng coin, về cái MCT ấy, thì là bác sĩ chia sẻ thêm thì mong chúng ta sẽ chú ý lắng nghe. M2E 앱을 사용하면 Khi mình dùng cái app ấy, M2E, 걷거나 뛰거나 등산하거나 자전거 타거나 khi mà mình sử dụng cái app này rồi mình có thể đi bộ này, mình chạy này, mình đi xe đạp này, mình leo núi. 보통 구매 신발 대비해서 대략 1일 1% 정도의 MCT를 리워드 할 수 있습니다. Và khi mình mua cái NFT đó ấy, thì mình nhận được cái MTC, cái đồng MTC này lợi ích ở khoảng 1.000 là 1%. 자, 이렇게 리워드 양이 많아지면 이 리워드된 양은 MEXC 거래소로 나오겠죠. Và khi mà cái lượng 매도하겠죠. 매도. sell. thì cái lượng mà sở hữu nhiều cái MCT này thì trên giao dịch trên sàn nó sẽ nhiều. 그래서 회사는 중간 과정에 여기서 채굴한 결과를 이리 매도하기 전에 중간 과정에 스테이킹이라는 별도의 마케팅을 운영합니다. Và bên cạnh đó thì công ty đang triển khai cái staking, marketing staking. 이렇게 매도한 전 단계에 스테이킹 마케팅을 진행하고 6개월 신청하시면 5% 매월, 12개월 신청하시면 10%를 Tức là cái này mình có thể staking được ấy. Staking được cái này thì trong vòng 6 tháng thì nhận là 5%, staking trong 12 tháng thì nhận là 10%. 자, 이렇게 됐는데도 아마 여기서 100만 개가 채굴이 됐는데 스테이킹으로 50만 개를 잡아들인다고 해도 50만 개는 MEXC에 매도하는 상황으로 나올 수가 있습니다. Là cái lượng coin vừa về phát triển về marketing để nhận coin và một cái mình có thể staking để nhận coin nữa. 자, 여기에 알레오에서 채굴한 회사의 수익을 가지고 MEXC를 방어합니다. Cái lợi nhuận khai thác từ cái công ty Aleo ấy thì mình sẽ dùng để sử dụng vào trong cái MEXC này, sàn giao dịch này. 자, 이 과정에 저희가 하나 붙이는 것이 이쪽이 매도 세력이라면 매수 세력이라고 할 수 있는 글로벌 마케팅을 진행하려고 합니다. Chính vì thế là để mà phát triển được thêm, mở rộng cái sàn này lên thì công ty sẽ triển khai về cái marketing toàn cầu. 물론 이게 글로벌 마케팅에 베트남이 선두주자에 서서 전 세계의 글로벌을 열어갔으면 좋겠습니다. Và cái marketing toàn cầu là sẽ phát triển tại Việt Nam đầu tiên. 물론 베트남 여러분들이 매수 세력도 될 수 있겠지만 앱을 통해서 신발로 걸어다녀서 채굴하는 매도 세력도 될 수 있을 겁니다.
là có thể chúng ta khi mà triển khai marketing toàn cầu ấy, ngoài cái việc chúng ta là mua NFT, sở hữu NFT được nhận cái coin và cái để cho phát triển về cái đơn vị mà để triển khai nhận coin thì có thể được hai cái đấy, hai phương thức. 두 가지를 생각해 봅시다. 하나는 단순한 코인입니다. Một cái là về cái lượng coin này, lượng coin ít này. 저희는 M2E라는 앱과 코인이 결합되어 있는 방식입니다. Một cái là coin bình thường, một cái là coin trong app, cộng với app. 단순한 코인을 가지고 가는 것은 거래소에서 펌핑하고 MM하고 마켓플레이스, 마켓 메이킹을 진행함으로써 어느 정도의 그림은 그려낼 수 있을 겁니다. Những cái coin mà mình sở hữu coin bình thường ấy, thì nó chỉ giao dịch trên sàn một cái không ấy, thì mình có thể mình vẽ ra được, mình vẽ ra được. 하지만 저희는 처음 시작은 리워드를 통한 소득으로 시작했다가 Khi bắt đầu là mình nhận được cái phần thưởng từ phần giới thiệu này. 추후에 1개월, 2개월만 지나게 되면 리워드에 의한 소득보다 본인의 건강 쪽으로 방향이 선회가 됩니다. 건강 쪽. 네, 헬스, 건강, 헬스. Tức là trong quá trình mình triển khai thì mình có thể mình vừa thể dục nâng cao sức khỏe được. 네. 자, 그래서 저희가 진행하는 매직 슈즈라는 이 하나의 아이템은 Về cái ý tưởng của triển khai về cái đôi giày ấy, về cái Magic Shoe ấy, 전 세계인들이 참여하는 건강 증진 프로그램이 될 겁니다. khi triển khai cái này cái ý tưởng ấy là sẽ là mang lại cái sức khỏe cho toàn cộng đồng trên toàn cầu. 자, 이제 여러분들이 가지고 시장에 나가서 무기로 진행할 글로벌 마케팅에 대해서 잠시 소개해 드려 보겠습니다. Mình sẽ cùng nghe và chia sẻ về trên cái marketing ở trên toàn cầu. 현재 이 NFT 슈즈, 매직 슈즈의 종류는 Về các cái loại về cái NFT về 네 가지 종류가 있습니다. 아라, loại là ARA ấy. Tức là mình nghe 다원, Daewon, 그다음 라온, Raon, 마루. Maru. 이렇게 네 종류의 신발이 존재합니다. Có tồn tại là bốn cái loại giày. 요 네 종류는 캐릭터화가 한국의 전통 고비라는 도깨비를 근간으로 합니다. Và Hàn Quốc thì nó có những cái về mang 도깨비 몰라? 도깨비. post 귀신. 고스트 노. 도깨비와 고스트는 다릅니다. 고스트는 스케일하죠. 근데 이 도깨비는 인간과 같이 좀 친하게 지내고 놀이를 하고 장난꾸러기적인 성격이 강합니다. 엔젤까지는 까비라고 저기 까비. 있는데. Nó mang những cái giải thích về cái giày ấy, nó giống như kiểu biểu tượng của những cái 알아, 너 뭐만 해? 알아. cái hình tượng ấy, đôi giày nó mang biểu tượng của những cái nhân vật khác nhau ấy. 마루가 주인공이네. 마루가 주인공. Maru ấy, nhưng mỗi một đôi giày nó có một cái hình tượng của cái nhân vật đó, nó sẽ có cái tính cách một cái khác nhau. 그러니까 이 세계관, 요것에 대한 세계관은 도깨비가 지상에 내려와서 어디 빌딩 옥상에 떨어졌는데 여기 서울 시민들이 막 우는 거예요. 목 놓아 우는 왜 우냐 하고 알아봤더니 코인 시장에서 돈을 다 잃어버린 거예요. 그래서 울어요. 그래서 도깨비들끼리 매년 도깨비가 회의를 한다. Cái nhân vật mà khi mà người ta nhìn từ trên cao xuống dưới, rất nhiều người ta khóc ấy, người ta hỏi là tại sao mà khóc, thì bảo là ôm coi nhiều quá, bị mất để coi nhiều quá rồi. 회의를 해서
도와주자, 사람들을 도와주자, 그러지 말자, 간섭하지 말자 그러는데 도와주는 쪽으로 결정을 합니다. 그래서 잃어버렸던 어떤 손실이라든지 또는 꿈을 다시 되찾아주자 이런 의미의 세 개. mang ý nghĩa tức là sao cái này nó sẽ giúp cho mình để mang cái những cái 저희 ngoài cái việc kiếm tiền về sức khỏe 저희 nó mang cái lợi ích cho mình. 코인의 이니셜은 요겁니다. 그러니까 하나의 로고. 코인의 모양이 하나의 탈 바가지처럼 생겼는데 이게 도깨비라는 한국의 전통 문양입니다. Nó mang một cái truyền thống là cái logo của cái Magic Club, mang 요걸 cái truyền thống hình ảnh này. 요걸 신발 안에다 이렇게 찍어 놓은 거죠. 신발에다 디자인을 해 놓은 겁니다. Nó giống như kiểu là cái một hình ảnh gì đó mang tính truyền thống, nó mang một cái gì đó nó rất là hung dữ để nó bảo vệ mọi người ấy. Cái biểu tượng logo ấy. 지금 현재 국내에서 판매하는 가격은 25만 원, 50만 원, 100만 원, 200만 원에 판매를 합니다. 한국 원화 기준으로. Cái giá đang bán là 250.000, 50.000, 1 triệu, 2 triệu chẳng hạn. 근데 저희가 마케팅을 진행할 때는 MCT 코인으로 진행할 것입니다. Nhưng mình đang triển khai là về coin 물론 MTC. MEXC의 페어는 USDT하고 페어가 되어 있습니다. Và giao dịch ở trên cái cặp là USDT. 특히 또 베트남 분들은 USDT를 많이 가지고 있으니까 USDT를 가지고 MCT를 구매하시면 되겠죠. Vì là Việt Nam mình hay đang sở hữu nhiều cái USDT về cái đồng tiền nên là mình sẽ 개수로 trực tiếp mua 2,000개, MTC được. 4,000개, 8,000개, 16,000개를 구매하시면 됩니다. Mình có thể mua với số lượng là 2.000, 4.000, 8.000 và 16.000. 예. 구매한 후에 Sau khi mình mua ấy, 회사로 전송을 해야 되겠죠. sau mình mua mình sẽ chuyển về công ty này. 예. 이렇게 되면 회사는 다운 나온 마루 신발을 지급합니다. Khi mình mua mình chuyển tiền về phía công ty sẽ chi trả cho mình về những cái giày, về những cái 4 loại này trên cho mình. 자, 이렇게 USDT로 MCT를 구매하는 방법 외에 Và cái việc mà chúng ta phương thức là mua từ USDT về cái đồng MTC ấy, 저희 자체 앱 내에서라든지 매직클럽이라는 저희 마켓플레이스 또는 오픈시라는 거래소에서 매틱으로 구매가 가능합니다. mình có thể mua thông qua trực tiếp từ app hoặc là trên cái Magic Club hay là trên OpenSea. 매틱은 폴리곤입니다. 폴리곤. Cái Magic 폴리곤. Polygon. 폴리곤 코인은 아, 솔라나처럼 레이어 2 코인입니다. 레이어. Đó như một cái đồng điểm, cái điểm của điểm ấy. Như gọi là cái 이더 Solana, 최초에는 layer 1 ấy. 이더리움의 토큰으로 있다가 메인넷을 만들어서 독립한 그런 경우들인데 레이어 2는 굉장히 속도가 빠릅니다. Về cái layer 2 thì là cái tốc độ rất là nhanh, giống kiểu là khi mà nó một cái Ethereum nó phát hành ra một cái layer. 자, 이렇게 구매하든 두 가지 구매 방법이 있는데 Có hai cách mình có thể mua đấy. 이렇게 구매했을 때만 마케팅에 참여하고 Khi mình tham gia vào cái marketing ấy 보상을 받으실 수가 있습니다. thì mình mua không thôi mình đã được nhận về cái thưởng từ cái việc mua. 이렇게 구매하시는 경우는 일반 구매라고 해서 그냥 NFT 신발만 구매하고 마케팅에 참여할 수는 없습니다. Nếu mà chỉ có mua không bình thường, mình không mấy là mình không thể vào marketing được. Nếu mua không bình thường. 보상도 없죠. Và đương nhiên là sẽ không có cái phần thưởng nữa. Mình mua ở bên ngoài ấy, mua Dạ. cái tranh chờ lên giá thôi thì không có cái thưởng về trả hàng ngày với cái vấn đề marketing. 종류가 4가지가 있는데 Có 4 loại giày. 신발의 등급도 4가지가 있습니다. 등급. Và bên cạnh đó là có cái level nữa, cấp bậc nữa. 첫 번째가 제네시스라는 등급입니다. Cấp 1 là Genesis. 제네시스. 현대에서 나온 제네시스 차량이 아니고요. 제네시스는 비트코인의
제네시스 블록은 최초의 블록이 형성된 것을 제네시스라고 합니다. 네. Cái Genesis này nó về cái blockchain về cái gì nó không hiểu không rõ lắm. 최초의 블록. Tức là cái đơn block là mạnh nhất, tốt nhất. 블록체인은 이렇게 블록이 블록체인은 연결되어 블록 riêng. 있는 사슬 구조이죠. 사슬 구조로 쭉 연결되는 게 블록체인인데 이 최초의 생성된 블록 누가 만들었는지는 몰라요. 이때는 나카모토 사토시가 만들었을 거예요. 예. Bầu trên là một chuỗi khối rất nhiều khối với nhau, từ block một. 근데 저희 제네시스 이후에 다음 등급은 레어라는 등급입니다. 레어. Ở cấp 1 là cái kia vừa rồi chia sẻ giải thích đó. Cấp 2 다음 là layer. 등급은 에픽이라고 합니다. 에픽. Cái cấp thứ hai của cái giày là cái epic ở cấp thứ 3. 네 번째 등급은 레전다리라고 합니다. Cái thứ tư là legendary. 레전다리. 그래서 이렇게 네 가지의 등급이 있는데 제네시스 등급은 오로지 마케팅에서만 사용됩니다. Trong 4 cái loại này ấy, thì chỉ có cái cấp đầu tiên này thì có thể là marketing được. Nhưng mà 4 loại giày và trong đó có 4 cấp bậc. 레어와 에픽의 경우는 일반 구매에서만 사용됩니다. Cái cấp thứ hai, thứ ba thì so những người chỉ là mua bình thường hay mua thông thường thôi. 레전더리는 구매가 불가능합니다. Và cái cấp thứ tư này là mình không thể mua được. 이 신발들은 동일한 신발 4개를 Trong 4 cái loại giày đó. 브랜딩이라는 표현은 민팅하면 이라고 표현하겠습니다. 브랜딩하면 결합하면 합치면 네. 신발 제네시스는 미팅이 안 됩니다. 레어를 만약에 네 컬레를 민팅을 했다. 그러면 에픽이 나올 수가 있고요. 경우에 따라서는 레전더리도 나올 수도 있습니다. 이건 게임적인 성격입니다. 게임. Cái này cho game. Cho game khi mà cái trường hợp mà mình không được cái hình thức như này, khi mình hợp nhất với nhau một cái gì đó thì có thể mình sử dụng được. Em chưa hiểu rõ cái này đâu. 복불복이라고 하면 알아? 베트남에서 복불복. 형 알고 있나? 복불복. 복불복. 럭키 드로우. 될 수도 있고 안 될 수도 있고. Cái sự may mắn, cái sự may mắn. 행운. 행운. 행운 오케이. 자, 민팅 알고 있어. 알아라. 알아는 레어아라를 하나, 둘, 셋, Tức là 네 có những 개. cái nó khó thì mình có thể có cái sự may mắn ở trong đó. 브랜딩을 하면은 Thì mình kết hợp với nhau, mình kết hợp với nhau thì có thể có sự may 에픽이 mắn. 나올 수도 있고 레전더리가 나올 수도 있고 레어도 나올 수도 있어요. 이것은 알 수가 Thì mình không thể 없다. biết trước được. Tức là trong đó có sự may mắn. 그래서 지금 마케팅에 사용하는 제네시스의 경우는 재판매, 오픈시에다가 내다가 다시 판매한다든지 브랜딩 4개를 하나로 뭉치는 행위가 안 됩니다. 제네시스는. Tức là trong cái việc mà chúng ta lên trên sàn OpenSea mua ấy, tức là 4 cái loại giày này đúng không? Khi chúng ta có thể hợp nhất lại với nhau, cái đó thì là ở cái này vừa chia sẻ là không được. 그러나 일반 구매를 했던 레어나 에픽의 경우는 구매했다가 재판매가 가능합니다. Và đối với hai cái loại vừa rồi ấy, khi mình mua rồi ấy, mình có thể bán lại được. 그리고 네 컬레를 하나로 브랜딩도 가능합니다. Và trong 4 loại đó có thể gộp lại là một được. 이 레전더는 오로지 레어와 에픽을 브랜딩해서만 나오는 아주 희귀한 아이템입니다. 아주 희귀한 겁니다. Cái Legender này với 3 cái khi mà hợp với nhau thì nó là một cái gì rất là tốt. 지금 누군가가 레전더리를 갖고 있는데 오픈시에다 나 판매할 거야 그러면 아마 전쟁 날 겁니다. 전쟁. 전쟁 난다. 난리가 난다. 아. 야단 법석이 난다. 뭐 말이 다 어려워. 다들 너무 좋아할 거라고.
cái nếu ai mà sở hữu được những cái cấp 4 này và đưa lên cái sàn OpenSea mà bán ấy, thì nó mang một cái như kiểu là mình đang sở hữu một cái gì rất là 가격 정책을 한번 보여드릴게요. đắt đỏ một cái. 제네시스 25만 원, 50만 원, 100만 원, 200만 원입니다. 레어 동일합니다. 가격이. Easy là giá từ 25, 50, 100 đến 1 triệu đến 2 triệu tiền Hàn. 에픽은 이 가격의 4배입니다. 100만 원, Cái dưới này là cái giá gấp 4 lần giá trên. 200만 원, Nếu ở cấp dưới 400만 dưới 원, cùng này 800만 원. thì E-Legend này giá gấp 4 lần 네 thì giá 배. đầu của cái cấp đầu. 4배. 자, 레전더리는 요것의 4배니까 400, 800, 1600, 3200입니다. 레전더리 마루를 갖고 있는 경우에 나 재판매할 거야 3200만 원입니다. 예, 승용차 한 대까지죠. Giá trị rất lớn khi mà sở hữu được một cái ở cái Cấp bốn. cuối cùng này, cái giá rất là lớn, bằng giá trị giá còn hơn cả cái ô tô luôn. 베트남 유저가 레전더리 마루를 한 클레 가지고 있다. 이런 거 상상할 수가 없습니다. 현재 한국도 없습니다. Ở Hàn Quốc cũng thế, chưa ai có thể sở hữu được cái dưới cùng này đâu, chưa ai sở hữu được đâu. Khi 자, sở hữu đó 이제 thì 마케팅 들어가 보겠습니다. 이렇게 마케팅은 들어간다는 것은 아셨고요. 첫 번째, 저희가 요 플랜의 이름을 패스트 보너스라고 했습니다. 패스트 보너스. 패스트. 빨라요. 빨라요. 예. 빨리 글로벌 빨라요. 플랜 예. 얘기하시네. 글로벌 플랜. 지금 이 글로벌 플랜이에요. Đây là cái kế hoạch marketing đó. 패스트 보너스. Cái đầu tiên là cái fast alert ấy, nhanh đấy, 추천을 cái thưởng nhận rất là nhanh đó. 추천을 하셔야 됩니다. 추천은 다이렉트, 리퍼럴, 예? 하셔야 돼요. 추천. Tức là mình phải giới thiệu trực tiếp. 한 명 하면 3레벨까지 받을 수 있고 2명 하면 6레벨, 3명 하면 9레벨, 4명 하면 12레벨, Giới thiệu, 5명을 giới thiệu trực tiếp một người lên level 3, lên level 15레벨까지 3. 받습니다. Giới thiệu trực tiếp 2 người lên level 6, giới thiệu trực tiếp 3 người lên level 9, 음. trực tiếp 4 người lên level 12. 자, 1레벨은 25%입니다. Level 1 là 25%, 2레벨은 10%입니다. level 2 là 10%, 3레벨은 5%입니다. level 3 là 5%, 4레벨은 3%입니다. level 4 là 3%, 5레벨은 2%입니다. 5 là 2%. 6레벨부터 15레벨까지는 1%입니다. 1%. Từ 6 đến 15 là 1%. Ở đây không phải là cái level cấp bậc, mà là cái đời F1 trực tiếp cho đến F15. 추천 내부로 하기 때문에 인원수는 시뮬레이션이 불가능합니다. Giới thiệu một người thì nhận được đời thứ Giới thiệu 3. một người là hưởng 3 đời, Ba 2 đời, đời, 6 đời, cứ thế năm này. đời. 3 tầng đúng rồi. 만약에 내가 5명을 추천을 했고 Ví dụ giới thiệu được 5 người này. 이들이 각각 다 5명씩 추천을 했다고 보면 5의 N호승이 나오니까 1대는 1레벨은 5명, 2레벨은 뭐 25명 이렇겠죠? 3레벨은 125명 뭐 이런 식으로 남 người trực tiếp là 내려갈 một. 겁니다. 아마 대한민국 전체 인원수를 다 넣어야 10대도 못 할 겁니다. 아마 전 세계 인구가 다 들어와야 될 그런 내용이다 이렇게 Nên là nếu mà 생각합니다. lên được hết cái level thì cái cộng đồng nó lớn lắm, cộng đồng lớn lắm, thành viên lớn. 추천으로 이루어져 있습니다. 추천으로 Đây 후원이 là cái 아니다. đây là chỉ có giới thiệu trực tiếp thôi nhé. Hoa hồng trực tiếp. 두 번째 Hoa hồng thứ hai này. 액티브 보너스입니다. 액티브 보너스입니다. Active một lớp. Wow. 액티베이션, 예. Hoạt động đó. Active. 액티베이션, 예. 액티베이션 보너스는 매월 1개월마다 hàng tháng 20불에
상당하는 MCT를 회사로 전송해야 됩니다. 매월 20달러 20달러 회사에 전송 코인을 MCT를 매달 hàng tháng là phải 20 대략 200개 될 겁니다. 200개 매달 전 회원이 다 어떻게 해요? 200개씩을 매달 합니다. 매달. cái thứ hai là có thể nhận được là khoảng 200 cái đồng MTC. 네, 이 경우에 보너스는 1레벨서부터 15레벨까지를 2.5%씩 지급합니다. Nhận từ đời 1 đến đời 15 là 2,5%. 200개의 2.5%는 5개일 거예요. Tức là 2,5% trên cái 200 cái đồng MTC là 5 cái. 전 회원이 5개씩을 업라인한테 올려주는 거죠. 매달. hàng tháng. 예. 요게 요런 형태로 추천 넥으로 5개씩이 매달 올라오는 거예요. 매월. hàng tháng. 10명이면 50개고 20명이면 100개고 200명이면 1000개고 그죠? 10,000명이면 뭐 Được 몇만 số lượng càng nhiều thì nhận được càng nhiều. Một người là 5, 10 người thì 50. Đấy, cứ nhân dần theo cấp số nhân này. 예. 자, 세 번째. Đây là cái hoa hồng thứ hai, nhận được về cái 액티브 2,5% 보너스를 về cái 매칭하는 MTC 건데 theo cái đời từ F1 đến F15. Đó thì là theo cái tỷ lệ là 매칭 theo số lượng 보너스. thì giới thiệu ra. 매칭 보너스. Cái thứ ba là maximum loss. 요것에 대한 보너스가 32.5%가 Đây 될 trước mình có 거예요. cái 계산해볼까요? 37.5. Thì lúc 37.5. marketing chính sách ấy, khi hoàn thiện xong thì là sẽ có trong cái 37.5인데 매칭 보너스는 이 액티브 보너스에 대해서 80%를 매칭합니다. 80% từ cái hoa hồng thứ hai ấy. 37.5%에 80%는 30%일 거예요. Thực ra là 30%. Để không hiểu lắm. 자, 어떻게 매칭해 주냐? 1레벨 무려 50%입니다. 2레벨 10%, 3레벨 5%, 4레벨 3%, Đời 1 đến đời 5레벨 5%, đời 20%. 6레벨부터 15레벨까지 1%를 매칭하는데 이 매칭에 50, 60, 65, 70, 80%를 매칭하면 내가 추천한 사람이 받는 Mình nhận từ cái người trực tiếp giới thiệu ra đấy. 액티브 보너스. 자, 내가 직접 추천했는데 이분이 1000개를 받았다. 그러면 1대야. 50%, 500개를 내가 받는 거야. Là 매칭. khi mình giới thiệu trực tiếp một người đầu tiên trực tiếp của mình, ví dụ họ được 1.000 cái thì mình sẽ được 50% của cái 1.000 cái đó. 자, Thu nhập cái thu nhập. đây là thu nhập trên thu nhập. 여기까지 이해되셨나요? 이제 마지막에 네 번째 Hoa hồng thứ tư 직급 보너스 랭킹 là cái hoa hồng cấp bậc 랭킹 보너스 tương cấp. 직급 예 랭킹 보너스 최초의 직급을 베이직이라 하자고요. 베이직 Cấp đầu tiên là cái basic. 그냥 아무것도 아니야. 베이직 본인이 5명을 추천을 해야 됩니다. Nên cấp này thì trực tiếp giới thiệu 5 người. 이 베이직을 가지신 분들, 그러니까 5명을 추천을 통과하신 분들이 직급에 도전이 가능한 겁니다. Cấp 1 trực tiếp 5 người thì basic. 첫 번째, 뭐 실버라 할게요. 실버는 이제 직급에서는 구조가 지금까지 추천 구도에서 후원 구도로 바뀌어 있습니다. 오로지 뭐 하기 위해서? 직급을 산정하기 위해서. 자, 보세요. 본인이 추천은 1, 2, 3, 4,
5를 추천했는데 이게 추천 구도입니다. 후원으로는 본인이 2를 여기다 넣고 2를 여기다 넣고 여기다 3을 넣고 여기다 4를 넣고 여기다 5를 더 쓸 수도 있습니다. 후원 구도로는 후원인을 지정한다. Tức là khi mình giới thiệu trực tiếp ba cái của mình ấy, thì phía dưới sẽ có những người về đời sau nữa ấy, thì sẽ được nhận được cái ở đó. 이게 투라인 구도로 직급을 산정한다. À, 두 개 라인 구도로. nhị phân, hai nhánh. 예. Kèm theo được nhận phân nhánh đó. 예. 오케이? 두 개 구도로. Hay được. 그래서 실버는 소실적, 작은 쪽 실적이 20만 MCT 200.000 MTC. 달성되면 Khi mà đạt được cái 200.000 MTC nhánh yếu ấy, 이분에게 2%의 직급 수당을 공유시켜 드린다. 네, 실버 2%. 직급자들끼리 나눈다. 예. 골드 직급자 그냥 chạy 쉽습니다. 실버가 2대 2가 나오면 됩니다. 1.5%입니다. 그 다음 cái bậc gold 플래티늄 lên platinum. 골드가 2대 2가 나오면 됩니다. 1%입니다. 다이아몬드 Diamond. 플래티늄이 2대 2가 나오면 됩니다. Cái hai lên một 0.5%입니다. bậc mà phải có hai người, ví dụ gold phải có hai người silver, lên platinum phải có hai người gold, lên diamond phải có hai người platinum. 이제 마지막 직급자입니다. 마지막 직급은 엄청 어렵습니다. 크라운 다이아몬드입니다. Chứ 크라운. điều đó là tí khỏi là những cái sau cái đề này. 크라운 다이아몬드. Tức là cái này là cái dự kiến marketing của 크라운 chúng tôi. 다이아몬드. Nên mình những người đầu tiên biết trước. 다이아몬드가 3대 3이 나와야 됩니다. 왼쪽에 3명, 오른쪽에 3명. Lên cấp crown diamond ấy thì phải có ba người ở bên này, ba người bên kia. 다이아몬드가 0.5%인데 크라운 다이아몬드는 2%를 부여합니다. Nên được cái crown diamond này thì là phải có ba cái 다이아몬드 diamond. Hai bên có 0.5%입니다. bên ba cái diamond. 그런데 크라운 다이아몬드는 전 세계 매출에 대해서 2%를 부여. 혼자 가면 혼자 전 세계 매출 2%를 받습니다. Lên crown diamond này nhận 2% doanh số của toàn cầu. 그 전체 퍼센트를 한번 볼까요? 첫 번째, Sẽ cùng với doanh số toàn cầu là cái gì? Theo 첫 번째 패스트 보너스 쪽에서 80, 아니 이게 55%죠? 55%. tổng hợp lại vừa rồi là cái 두 번째, hoa hồng thứ nhất được 30%. 액티브 쪽에는 200개에 대해서 이건 200개가 별도로 들어오는 거죠. 별도로 들어와가지고 200개에 대해서 37.5%였죠. cái này. 37.5%입니다. 요 그룹 별도입니다. 세 번째 매칭이 요거에 대해서 37.5에 대해서 80%니까 30%입니다. 요것은 200개가 들어왔다가 매달 200개가 들어온 놈으로 나가기 때문에 지급률에는 안 들어갑니다. 지급률에는. 그러면 전체 지급률은 요거 하나만 지급되어 있는 상태에 네 번째 직급으로 몇 프로입니까? 직급으로 7%죠. 7%가 부여되어 있으니 얼마예요? 62%. 회사 매출, 즉 들어와 있는 매출 대비 62%가 지급되는 겁니다. 또 나가는 게 뭐예요? MC. 신발 나가죠. NFT 슈즈가 나갑니다. 슈즈 1%라고 말씀드렸죠. 하루에 대략 한 1% 수준 된다. 그래서 저희 마케팅은 지금 들어보신 대로 폰지가 아닙니다. 무슨 얘기인지 아시겠어요? Ponzi. 폰지 아닙니다. Không phải là cái mô 코인 hình Ponzi 개수로 đâu. 들어와서 토탈 62%만 지급되는 구조이고 구매하신 분들은 구매하셨으니까 뭘 드리면 되는 거예요?
신발 드리면 되고 신발 받으신 분은 그놈 가지고 걸어 Tức 다니시고 là đang giải thích về cái 운동하시고 cơ cấu này, tức là cái dòng tiền ý, để vận hành về cái hệ thống này không phải là cái mô hình Ponzi, không phải người sau trả người trước như thế. 채굴하시면 되고요. 특이한 점 하나가 NFT라는 것은 non-fungible 토큰이라고 해서 대체 불가 코인 또는 유일무이 코인이라고 합니다. NFT. 네. 설명해 주시죠. 통역해줘야 돼. 아시나 한문이 너무 어려워요. NFT. 알아요? 알아요. NFT non-fungible 토큰. non-fungible. 교환 가능하다. Trao đổi 주고받는 게 NFT, đang giải thích nghĩa của cái đó. 교환이 절대 안 됩니다. 이게 뭐냐면 한글로 한문으로 하면 유일무이라는 것은 하나는 존재하는데 두 개가 있다는 얘기예요, 없다는 얘기예요? 없다는 얘기입니다. 자, Nhưng mà mang cái tồn tại chỉ một thôi, không bao giờ có thứ hai. 이 신발을 여기 계신 분이 받으셨어. 이 신발은 세상에 하나밖에 없다. Nó mới kiểu nó đang số hóa một cái sản phẩm này, khi đưa vào số hóa rồi thì chỉ có một thôi, không bao giờ có cái số 2. 나중에 신발을 지급받으시면 앱을 열고 서로 옆에다 비교해 보세요. Tức là khi sau này mà 신발마다 일련 번호가 다 적혀져 있고 이 일련 번호에 의해서 나의 소유권은 보장되어 있습니다. tức là khi mà mình mua cái NFT đó ấy, thì mình sẽ mở cái app ra xem, mình đối chiếu với người bên cạnh thì xem là mỗi người sẽ có một cái khác nhau, sở hữu một cái định danh khác nhau rồi về cái NFT đó, không ai có thể trùng đụng nhau. 네. 그래서 요 신발 보시면 다르지 않습니까? 그죠? 요건 동그란 요런 게 없죠. Nhìn là 그죠? hai giày này khác nhau, nó 색깔도 틀리죠. có hình tròn 그죠? cũng có, màu sắc cũng khác nhau, 바닥도 틀리죠. 바닥 gót 색깔. thì dưới cũng khác nhau, mô hình thì 다 다릅니다. 사람마다 지급받은 게 다 다르다. 이렇게 생각하시면 될 것 같습니다. tất cả mọi sẽ khác nhau. 회사는 지금 요 마케팅에 대해서 전산 발주를 끝내놨고요. 뭐 베트남까지 지원하기는 어렵지만 영어 지원해서 모든 분들이 사용하기에 편리하게끔 만들어 낼 겁니다. 일정은 8월 중순 정도에 우리 마케팅 보상 플랜이 나와서 그걸 가지고 여러분들이 하노이를 기점으로 출발해서 여러분들 지인들이 일본에 있을 수도 있고 미국에 있을 수도 있고 동남아시아 어느 나라에도 있을 수가 있습니다. 전달하셔가지고 요 아까 전에 얘기 드렸던 25만 원, 50만 원, 100만 원, 200만 원 신발 중에 이 25만 원 MCT 2,000개로 구성되어 있는 지금은 조금 낮으면 뭐 한국 돈으로 100원의 가격이면 2,000개면 뭐 아마 달러로 하면 18달러, 뭐 19달러 이렇게 될 수도 있습니다. 그래서 이런 것은 동남아시아에 얼마든지 뭐예요? 전달해서 진행이 가능하다. 제가 오늘 시험 삼아서 캄보디아에 제가 데리고 있던 직원들에게 한번 20달러 정도의 200달러죠? 200달러 정도의 신발을 한번 전달을 해볼 생각입니다. 그래서 그들이 걸어서 채굴했을 때 느낌이 어떤지. 일본에는 지금 하나 가가지고 일본의 회장 한 분이 그룹 전자회사 회장인데 마루 신발을 가지고 지금 현재 테스트하고 있습니다. 이 사람 전자 사업을 접어버리고 싶은 생각 정도로 지금 저희 채굴이 너무 잘 되고 일본은 인터넷 환경이 좋으니까 너무 잘 되고 불가능합니까? 너무 길게 너무 길었어. 얘기했어요. 아 이해했어요? Trước khi muốn 얘기해 줘. tức là cái vừa rồi bác chia sẻ về cái marketing ấy, về cái marketing này thì là bây giờ mới bắt đầu để xây dựng lên như vậy, thì chúng ta là những người đầu tiên để biết về cái này, thì để khi mà bắt đầu triển khai ra phát triển cái marketing toàn cầu ấy, thì phải vào giữa tháng 8 thì bắt đầu mới xong được cái marketing này sẽ triển khai. Thì trong quá trình này chúng ta cũng đã test với các quốc gia
các quốc gia về cái đôi giày này có thể đưa cái mức giá là từ 200 đô, 400 đô, 800 đô, 1.600 đô. Thì ở phía bên Nhật Bản ấy, bên Nhật Bản ví dụ là người ta đang có cái test cái 1.600 đô về cái stacking khai thác thì là đang rất là hiệu quả, vì Nhật Bản về cái marketing một cái rất là tốt. chia sẻ cái này. 이해했어요? 예. 그래서 지금 아까 전에 얘기처럼 여기 한국 분들이 M2E로 채굴을 해서 거래소로 던져요. 거래소로 매도를 칠 거란 말이에요. 그랬을 때 글로벌 팀들이 이 마케팅의 룰에 의해서 2,000개를 사온다? 매수 세력이 되겠네요. 여기는 매도 세력이 될 거고요. 우리 베트남 식구들 입장에서 매도냐 매수냐라는 개념에 있어서 왜 우리가 매수 세력이지 우리도 매도 세력이 돼야 되는데 여러분들 신발 가지고 걸어 다니시면 나온 리워드된 토큰은 여러분들도 매도 세력이 되는 겁니다. 그러니까 마케팅은 시작하면 어느 정점을 하방이 밑변이 넓어지는 구도로 가니까 초기에는 2,000개, 4,000개, 6,000개 뭐 이 정도 들어오는 수준이다가 저 밑으로 내려가면 하루에 100만 개, 200만 개가 구매되는 코인을 구매하는 양으로 달려올 거예요. 이때 여러분들이 채굴한 100개 집어 던지면 거래소에서 태가 나겠습니까? 바로바로 뭐 매수되고 코인 가격은 점점 올라갈 것이고 여러분은 1%를 채굴하는 게 아니라 2%, 3% 뭐 더한 것도 가능한 그런 생태계를 가지고 있다. 제가 좀 길었습니까? Anh phải xài liệu có nhớ hay không? Liệu có nhớ được không? 댓글이 어떤 겁니까? 새 거예요, 새 거. Nhưng mà chia sẻ một trang của bác ấy cho mọi người nghe. Bây giờ không thể dừng cái mình dịch mà bảo Thương có hiểu hết được không? Đúng Nghe rồi. được không? Nghe hiểu nhưng mà tí truyền đạt lại không nhớ nội dung nữa. 근데 여러분들이 지금 아까 전에 제가 62%라고 그랬습니다만은 한 3% 정도의 워터풀 보너스를 생각하고 있기 때문에 각 나라에다 전달해서 그 나라의 일본 사업자를 만들어 나가는 이런 일들 국가 전달할 때 3%가 사용된다라는 얘기입니다. 그래서 뭐 오스트리아, 호주에서 오스트레일리아에서 3%, 예를 들어 싱가포르에서 3% 뭐 이런 식으로 중국의 3% 이런 개념이라고 보시면 이해되실 겁니다. 워터풀 보너스 국가별로 나라별로 일본 사업자를 잡아가지고 A팀 같은 경우에 A팀도 3%. Tức là khi mà phát triển toàn cầu ấy, mà những cái người mà đứng đầu của một quốc gia như là Việt Nam hay là Trung Quốc hay là Singapore ấy, thì được nhận cái ngoài cái visa nhận thêm cái 3% này. Đấy. 회장님 여기 팀 이름이 A팀이거든요. A팀. 그럼 베트남 첫 번째니까 A팀한테 3% 가능합니까? 가능한 게 아니라 호치민에다 3%를 배정하면 하노이에다 3%를 제공하면 이건 국가 개념에 지급하는 거예요. 호치민에서 다른 팀이 나와서 한다고 해도 진행될 수는 없어요. 그 3% 가지고 베트남이 다 움직여요. 아 국가별로. 예. A팀. A팀이 베트남을 다 먹어버리면 되지. 베트남만 먹으면 쓰겠어? 저기 네. 다 줘야지. 네. 나라별로 3%씩 별도로 전체 매출을 공유하는 게 있다. Tức là mỗi quốc gia thì sẽ được thêm 3% này cho cái Những người đứng đứng đầu. đầu Này. phát triển. 자, 이제 어느 정도 했으면 마치기로 하고 올라가서 이제는 질문 여기서 질문하실래요? 질문? Mình có câu hỏi gì không ạ? 질문 허심탄회하게 허심탄회하게 얘기해보세요. Mình tự nhiên thoải mái 네. lên. 허심탄회 알아? 허심탄회? 마치도록 하겠습니다. 질문하세요. 질문. 앉아. 질문. Question có câu hỏi gì ạ?